Xin chào mọi người, ở video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn sơ lược về District cũng như là cách mình tạo tài khoản và tham gia vào mạng xã hội này. Thì District là một mạng xã hội phi tập trung chạy 100% trên blockchain của ICP. Hiện tại District vẫn đang phát airdrop NFT cho những tài khoản hoạt động sôi nổi trên District và hiện tại nó đã được phát 2 lần. Tổng cộng là 2.700 NFT. Vậy là còn khoảng 7.300 NFT chưa phát. Tổng cung của nó là 10.000. Rồi, bây giờ thì mình sẽ cùng tìm hiểu sơ lược về District. Nội dung của mình sẽ chạy hoàn toàn trên blockchain. Và nếu mà đem District đi so sánh với một mạng xã hội khác thì mình nghĩ nó sẽ tương tự như là Twitter và có một chút kết hợp với LinkedIn. Nó cũng có ứng dụng dành cho điện thoại. Trên trang này thì bạn sẽ có các thông tin về team của District và roadmap. Và trong tương lai thì sẽ có một cái token gọi là DKT. Và giờ chúng ta cùng bắt đầu với nội dung của video ngày hôm nay. Bạn cần truy cập vào trang web district.app. Ở mạng xã hội này thì mình sẽ sử dụng identity để đăng nhập. Và nếu bạn chưa biết identity là gì thì bạn có thể xem lại video của mình. Mình có hướng dẫn cách tạo tài khoản identity. Mình sẽ đăng ký bằng Internet Identity. Tại đây thì mình sẽ cấp quyền cho District. Rồi bây giờ thì mình sẽ nhập tên người dùng vào và bạn cần lưu ý rằng tên người dùng tức là username sẽ không thể thay đổi. Rồi tiếp theo là tên hiển thị, mình có thể thêm tên nào cũng được. Nhập câu trả lời. Rồi bây giờ thì mình đã vào trang của District. Ở phần Home sẽ hiển thị các bài viết của người mà mình theo dõi. Lấy ví dụ là mình sẽ follow tài khoản của mình. Bạn nhập vào khung tìm kiếm trên đầu trang và nhập username. Rồi đây là trang cá nhân của mình. Mình sẽ bấm vào follow và mình sẽ quay lại phần Home. Tại đây mình sẽ thấy được các bài viết của người mà mình theo dõi. Rồi bây giờ thì mình sẽ chuyển sang tài khoản chính để giới thiệu các phần khác của District. Tiếp theo ở mục Stream, nó sẽ hiện tất cả các bài viết của người dùng. Theo thứ tự là bài đăng nào sớm nhất thì ở trên. Ở phần tiếp theo thì đây là những thông báo của District. Giờ thì mình sẽ cùng đến với phần Profile. Đây là trang cá nhân của mình. Mình có thể đổi được ảnh nền và ảnh đại diện bằng cách bấm vào hình camera ở đây. Bạn có thể dùng NFT hoặc là chọn ảnh từ thiết bị. Ở đây chúng ta có một phần NFT on District, bấm vào và đây là nơi để mình xem các NFT được airdrop. Của mình thì đã chuyển về ví Stoic rồi. Rồi để chỉnh sửa thông tin thì mình bấm vào nút Edit Info. Tại đây thì mình có thể đổi được tên hiển thị và phần mô tả. Rồi giờ thì mình sẽ đổi phần mô tả cho giống với Twitter của mình. Và mình có thể sử dụng link trong phần mô tả. Bây giờ là phần Activity. Đây là nơi hiển thị tất cả bài đăng của mình trên District. Ở phần Experience thì chúng ta có thể thêm vào các project mà mình đang làm
hoặc là những cột mốc quan trọng. Bạn có thể bấm vào nút Add Project hoặc là Add Milestone. Ở đây mình có thể nhập các thông tin chi tiết về thành tựu và project của mình, và nó sẽ hiện lên như thế này ở trang cá nhân của mình. Tiếp theo là phần tin nhắn. Và bạn còn chú ý ở đây, đó là bạn chỉ có thể bắt đầu trò chuyện với những người mà follow bạn thôi. Để bắt đầu thì mình sẽ bấm vào cái nút màu xanh tím ở trên đây, và mình sẽ nhập vào username hoặc là tên hiển thị của người đó. Mình sẽ nhập vào tên của tài khoản mình vừa tạo. Mình có thể gửi một tin nhắn đến người đó, và bên người nhận thì sẽ hiển thị như thế này. Và phần quan trọng nhất đó là làm sao để trở nên sôi nổi trên District. Thì mình có một số gợi ý như sau. Thứ nhất là District sẽ tính sôi nổi theo lượng truy cập vào trang web. Mỗi ngày thì mình có thể vào District 2 hoặc 3 lần và đăng 1-2 bài, like 1-2 cái. Và District thì sẽ không tính vào số lượng bạn đăng bài hoặc là số lượng like. Và như mình đã nói thì nó sẽ tính vào lượt đăng nhập. Thì đó là một cách để mình có thể trở thành tài khoản sôi nổi trên District. Và đến phần dấu tích xanh. Để được dấu tích xanh, trước tiên thì mình cần sôi nổi trước, rồi từ từ thì nó sẽ có các cuộc duyệt tích xanh cho mình. Nếu mà không để được và bạn có tài khoản tạo tầm 3-4 tháng đổ lên thì bạn có thể vào Discord của District để hỏi xin. Rồi còn ở ứng dụng trên điện thoại, nó cũng tương tự như là mình thao tác trên desktop thôi. Mình vẫn có nút đăng nhập đăng ký, và sau khi bấm vào thì nó sẽ mở cửa sổ sang trang Identity để mình cấp quyền và đăng nhập vào. Và máy của mình là hệ điều hành Android thì nó khá là lắc. Và còn người dùng iOS thì sử dụng District cũng mượt. Bạn có thể theo dõi District trên Twitter để cập nhật những thông tin sớm nhất về các đợt airdrop của District. Và video của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo.